Xin chào các bạn đến với kênh YouTube của Vũ Lê Motorcycle. Buổi sáng hôm nay, mình sẽ đưa các bạn lên một ngọn đồi thật là cao với không khí nó se lạnh và mình sẽ cùng nhau thưởng thức cái cảnh buổi sáng ở đây nó đẹp như thế nào nhé. Mời các bạn cùng đón xem. Và bây giờ chúng ta sẽ di chuyển xuống núi và đi qua một cái địa điểm khác. Do hồi sáng đi sớm trời còn tối nên mình không có quay được cái đường đi lên. Và giờ mình sẽ quay cho các bạn thấy cái đường đi lên ngọn đồi mình vừa đứng nè. Bằng đất đỏ không à. Trời mưa sẽ hơi khó đi một tí. Và bây giờ chúng ta đã ra tới quốc lộ 28B. Và từ quốc lộ 28B này chúng ta sẽ tiếp tục di chuyển qua thôn Thiện Chí. Thôn Thiện Chí này được biết đến là cái thôn có rất nhiều chùa, có thể là nhiều chùa nhất ở Việt Nam luôn. Bước vào thôn Thiện Chí này chúng ta cảm thấy cuộc sống rất là êm đềm và yên lặng. Mọi thứ nó đều diễn ra chậm chậm. Đây chúng ta có thể thấy một ngôi chùa rất lớn ở đường xa. Và cái cầu bắc qua con sông, cảnh vật rất là đẹp. Và rồi giờ chúng ta sẽ di chuyển đến cái ngôi chùa chúng ta vừa thấy hồi nãy nè. Và chúng ta sẽ vào bên trong. Có gì lạ không? Ngôi chùa thì đang được xây dựng rất là lớn. Và ngôi chùa thì nằm trên một ngọn đồi. Mà từ ngọn đồi này chúng ta sẽ quan sát rất là dễ cảnh vật xung quanh. Cái view rất là đẹp. Đây chúng ta sẽ đảo mắt một vòng quanh ngôi chùa. Ngôi chùa thì được xây dựng rất là to và rất là đẹp luôn. Và chúng ta sẽ di chuyển đến một cái địa điểm rất là cao mà chúng ta có thể nhìn bao quát thấy toàn bộ cái thôn Thiện Chí này luôn. Và chúng ta sẽ thấy được cái ngôi chùa chúng ta vừa đứng hồi nãy nè. Đây, đến cái địa điểm để mà mình quan sát rồi. Ở cái địa điểm này đó thì mình có đưa ra cái vị trí tọa độ. Các bạn có thể đến đây và các bạn có thể ngắm nhìn cái cảnh vật của cái thôn Thiện Chí này. Nguyên cả cái thôn nằm ở dưới thung lũng luôn. Và từ trên cao này chúng ta nhìn xuống thì thấy có rất nhiều chùa đang được xây dựng. Có một ngôi chùa bằng gỗ xa xa nữa kìa. Các bạn có thể đến đây và tha hồ thưởng thức cái cảnh đẹp ở cái thôn Thiện Chí, xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng này nhé. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thưởng thức cái khung cảnh ở thôn Thiện Chí này.
Hôm nay mình sẽ đi câu cá và cắm trại. Đây là bờ hồ Đại Ninh. Đây có cái đập thủy điện rất là lớn. Hồ này rất là nhiều cá. Khí hậu thì cũng mát mẻ. Em biết luôn. Em có đi học bơi mà. Nhưng mà thôi, xuống hồ thì mọi thứ đều nguy hiểm hết, cho nên em phải mang áo phao ra. Ở đâu anh? Là ở đây hồi xưa người ta đào vàng hả? Ủa ở đây có mỏ vàng hả anh Tứ? Ủa vậy giờ này còn vàng không hay là người ta hết rồi? À. Ồ vậy là cái hồ Đại Ninh này là có mỏ vàng luôn hả ta? Giống hành quân đi bộ đội quá à, ha. Sau khi chúng ta vượt qua một chặng đường đi bộ thì cũng đã thấy được bờ hồ. Biển hả anh? Nói chung chỗ này nó thoáng mát ha. Em thấy mà mùa không mưa á thì cắm trại đây là ngon lành luôn á. Ừ. Cái view ở đây á mà giống như là mình vừa cắm trại nó ngon hơn trên Đà Lạt, tại vì nó có hồ với có đồi núi nè.